Những cái điểm tiện lợi với ổ cắm này là chúng ta chỉ cần xoay tròn, bóc cái ổ cắm này, di chuyển qua bên này, đưa vào, xoay tròn. Chào mọi người đến với kênh của Huga, mình là Hùng. Thì trong video hôm nay mình sẽ chia sẻ những cái lưu ý khi mà chúng ta bố trí những ổ cắm điện trong nhà bếp. Chắc hẳn ai trong chúng ta cũng có rất là nhiều những cái đồ gia dụng, nồi chiên không dầu, ấm siêu tốc hoặc là nồi cơm điện, rất nhiều thứ khác chúng ta cần tới ổ cắm. Vậy thì trong một cái hệ tủ rất là nhiều thứ đã quan tâm, thì thời gian đâu quan tâm tới ổ cắm điện, bao nhiêu ổ là đủ, hoặc là bao nhiêu cái thiết bị mà chúng ta sẽ liệt kê ra để sử dụng. Chắc hẳn đây là những cái thứ mà chúng ta không thể tính trước được, đúng không ạ? Đồ gia dụng thì thường phát sinh trong quá trình mà chúng ta sử dụng. Dùng thấy thiếu chúng ta nên mua thêm, nhưng mà ổ cắm điện khi nó đã thiếu rồi thì rất khó để bổ sung. Chính vì thế trong cái quá trình mà thiết kế tủ bếp của mình nhận thấy một điều rằng có những ổ cắm điện nó nho nhỏ thì chúng ta cắm một lúc 2 thiết bị vào thì đôi khi nó bị chật, hoặc là có những thứ nó liên quan tới be chấu. Có những đồ gia dụng nó bằng be chấu. Be chấu đây là có giao tiếp địa với mọi người. Có những đồ gia dụng thì không cần tới be chấu. Nó rất là nhiều những cái trường hợp khiến cho chúng ta không thể lường trước được. Còn những người thợ điện nước thì sao ạ? Người ta chỉ đi theo cái cảm tính hoặc là nhìn trong bản vẽ, mà trong bản vẽ nó lại ghi rất là tượng trưng. Có thể chỗ này ổ cắm điện nè, chỗ kia ổ cắm điện nè, nhưng mà không ghi cụ thể là số lượng bao nhiêu cái hoặc là cao độ như thế nào. Nếu có làm thì người ta cũng làm cao cái thấp. Mình thấy rất là nhiều những căn bếp ổ cắm điện bên phía trái thì cao 1m1, bên phía phải thì cao 1m2, hoặc là chỗ này thì bố trí nó nhiều ổ mà chỗ kia là không có ổ nào hết, hoặc là bị thiếu, chỉ có công tắc không. Rất là nhiều những cái sự cố liên quan tới cái việc bố trí này, hoặc là cái người giám sát không có, dẫn tới cái việc là chỗ thừa, chỗ thiếu. Để tránh cho tình trạng này thì mình nhận thấy hiện nay trên thị trường người ta có một cái giải pháp khá là hay liên quan tới những cái thanh ray được chôn sẵn trong tường, hoặc là những cái ổ cắm điện độc lập. Ở đây là những cái thanh ray rất là dài, giúp cho việc chúng ta thiếu ổ cắm thì chúng ta có thể là gắn bổ sung thêm cái ổ cắm vào đó. Nó được tháo rời và di chuyển rất là hay và gọn. Đây là một trong những giải pháp bản thân mình cũng mới vừa ứng dụng và thi công. Mình thấy nó rất là hay, hữu ích. Ví dụ như có những chỗ chúng ta không sử dụng đến ổ cắm điện thì chúng ta tháo nó ra, bóc và di chuyển nó vị trí khác. Chỗ khác cần nhiều hơn thì chúng ta sẽ đặt ở đó. Bởi vì trong một cái khung thời gian thì chúng ta chỉ sử dụng ở một vị trí, còn vị trí còn lại như không đụng tới. Nhưng mà cũng có cái khung thời gian là chúng ta sẽ dùng tới vị trí còn lại, và vị trí hiện tại thì nó không dùng đến, thì chúng ta có việc là tháo gỡ nó ra, bóc di chuyển từ điểm A sang điểm B rất là dễ dàng. Đó, chỉ cần chúng ta bố trí sẵn cái phần ray trượt, lắp âm trong tường. Nó có hai giải pháp nhé, một là lắp nổi, hai là lắp âm. Thì lắp âm nó sẽ đẹp hơn, nhưng bắt buộc chúng ta phải tính từ ban đầu, cắt tường, tính toán, đặt mua về cho thợ điện nước người ta làm. Và một cái lưu ý rất quan trọng đó chính là cái cao độ của nó. Tất cả các vị trí ổ cắm hiện tại trên một cái mặt bếp hay gọi là mặt dựng thì chúng ta nên để cho nó có cùng một cái cao độ. Thì người thợ điện nước khi mà người ta cắt tường rồi đó, chúng ta cẩn thận và kỹ tính thì hãy lấy cái máy bắn cốt. Bắn cốt là đây là bắn đầy những cái tia xanh tia đỏ đó mọi người, để cho nó được thẳng hàng với nhau. Thì khi lắp thiết bị nó sẽ đẹp và thẩm mỹ. Chứ còn tránh trường hợp là chúng ta làm cái cao cái thấp, cái này rất ảnh hưởng tới yếu tố thẩm mỹ. Đấy, thì cái mình muốn nói trong video này đó chính là chúng ta hãy nên ưu tiên chọn những giải pháp là những cái thanh ray được chôn sẵn trong tường. Sau đó mua những cái ổ cắm rời, chỗ nào cần thì chúng ta gắn nó vào. Chứ còn những cái ổ cắm cố định đương nhiên chi phí nó rẻ hơn, nhưng mà bù lại có những lúc chúng ta không cần dùng đến vị trí đó mà chúng ta cần dùng đến vị trí khác, thì dẫn tới tình trạng là chỗ thừa chỗ thiếu. Có những chỗ chúng ta quy tụ rất là nhiều những đồ gia dụng nhưng là thiếu ổ cắm. Đấy, còn nếu chúng ta đã kỹ tính làm hàng loạt ổ cắm thì ok, giải pháp đó cũng được, nhưng mà đôi khi nó hơi bị dư đó. Nhưng mà cái giải pháp một cái thanh ray dài có những ổ cắm rời được gắn vào thì giải pháp này khá là hay và thuận tiện. Vậy nên video này nó chỉ chia sẻ ngắn gọn như thế thôi, để chúng ta lưu ý về cái tầm quan trọng của những ổ cắm điện nhé. Chú ý cái điểm này, nó sẽ đem lại cái lợi ích về mặt sử dụng của chúng ta. Cần bao nhiêu ổ cắm thì chúng ta chỉ cần việc là tháo và gắn đủ vào ổ cắm theo cái nhu cầu của chúng ta mà thôi. Rồi, cảm ơn tất cả mọi người đã xem hết video. Hãy chú ý đón xem những video tiếp theo của mình. Nó sẽ liên quan rất là nhiều đến cái việc thiết kế một căn bếp hiện nay của chúng ta đó. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.